chị Hạnh Dung đây. Đây là lần đầu tiên Emmy xuất hiện ở trên YouTube của Happy Skin với tên thật. Tên thật của Emmy là Hạnh Dung, giống tên của chị mà hay tư vấn tình cảm ấy. Và lý do hôm nay mà Emmy khai tên thật của mình là bởi vì đây là một clip về tư vấn tình cảm nhân kỷ niệm 10 năm chống lầy. Emmy nghĩ là Emmy sẽ có rất nhiều thứ mà có thể chia sẻ với cả các bạn đang trong những mối quan hệ nghiêm túc này, hoặc là chuẩn bị lấy chồng, hoặc là đã lấy chồng rồi. Nói chung là 10 năm vừa rồi thì cũng hạnh phúc, nhưng mà cũng nhiều sóng gió lắm, nên là có nhiều thứ chúng ta có thể cùng kể với nhau. Trước đó thì Emmy có hỏi các bạn ở trên story là các bạn có muốn hỏi Emmy gì hay không, và rất là bất ngờ vì Emmy nhận được khá những câu hỏi của các bạn xung quanh chủ đề về mối quan hệ và việc lấy chồng. Và ngày hôm nay thì Emmy đã lựa chọn ra 13 câu hỏi thú vị và tâm đắc nhất. Chúng ta hãy cùng giải đáp từng câu hỏi một nhé. Và nhớ là đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin. Và nếu mà các bạn thích những video clip chủ đề đẹp mặn như thế này thì đừng quên một like cho Emmy và Happy Skin nhé. Vấn đề là nghe đâu, anh ấy có bạn gái là nghe từ đâu? Liệu là em đã bao giờ trực tiếp hỏi anh ấy chưa, và anh ấy có phải là người confirm với các em rằng là anh ấy có bạn gái rồi hay không? Nếu mà chưa trực tiếp hỏi thì Emmy khuyên bạn Khuê là nên thử hỏi xem làm sao. Biết đâu nó chỉ là một lời đồn đoán, hoặc là người khác nghĩ rằng là anh ấy có bạn gái nhưng anh ấy không khẳng định thì như thế nào? Và ngoài ra nữa thì anh ấy mới có bạn gái thôi mà anh cũng đã có lấy vợ đâu. Nên cứ tiến tới thôi. Em cứ tỏ tình. Giống như là hồi ngày xưa Emmy trong một số những mối quan hệ trước đó thì Emmy rất chủ động. Emmy thích ai là Emmy tấn công rất là nhiệt tình. Tất nhiên là sau khi mà mình tấn công này, mình thể hiện sự quan tâm này, rồi mình nỗ lực hết mình, rồi mình bày tỏ tình cảm, rồi người ta có thích mình hay không lại là một chuyện khác. Nếu mà đã làm hết mình rồi, nói chung là trao trọn tình cảm cho người đấy rồi mà người ta không đáp lại thì next em ơi. Có chắc không? Có chắc là môi trường đó em không thể có người yêu được không? Biết đâu có 1-2 bạn nam thôi nhá. Nhưng mà trong 1-2 bạn nam đấy, mình thử tìm hiểu người ta, mình mở lòng với người ta đi. Biết đâu rồi càng tìm hiểu mình lại thấy người ta thú vị thì sao? Hoặc là hỏi thử mấy bạn nữ ở trong team ấy, xem là có anh trai hay không. Hoặc là đôi khi ví dụ như là cái bạn 1-2 bạn nam, những gọi là cây gươm duy nhất ở trong rừng hoa đấy, mình không thích được người ta, mình thích bạn của người ta. Nói chung là cứ quảng giao thôi. Chị thấy một trong những nguyên tắc để mà sớm có người yêu là phải rất là quảng giao, chịu khó đi chơi, chịu khó mở rộng mối quan hệ, rồi từ mối quan hệ này lại ra một mối quan hệ kia. Đấy, như thế là rất là dễ để có người yêu. Còn nếu mà đơn thuần mình cứ ở nhà để xong rồi mình chỉ thích đọc sách, rồi mình chỉ thích nghe nhạc thôi thì đúng là khó thật. Ngoài ra nếu mà không đi chơi ấy, thì chịu khó chơi Tinder. Chị thấy rất là nhiều người là tìm được người yêu đấy nhá, chưa nói vợ chồng đấy, nhưng mà tìm được người yêu ở trên Tinder á. Lúc nào cũng tự ti thì phải làm sao? Thực ra thì Emmy từ trước đến giờ thường xuyên là người thừa tự tin luôn, và đã muốn làm gì là sẽ cố gắng làm mình cùng, và tin rằng là mình có thể làm được. Nhưng mà cũng có những giai đoạn mà Emmy cảm thấy tự ti ghê gớm mà cũng gần đây thôi. Ví dụ như là những lúc mà mình bị kích ứng này, những lúc mà mình bị xấu một cách thậm tệ luôn, không muốn gặp ai, nói chung là chỉ muốn ở nhà thôi, rồi không muốn tiếp xúc, rồi không muốn làm bất kỳ một cái gì đấy. Và trong đầu mình lúc đấy mình chỉ nghĩ đến những thứ mà rất là xấu, những thứ rất là tệ, và khiến cho mình cảm thấy là mình không có gì hay ho hoặc là giỏi cả. Nhưng mà Emmy thì nghĩ rằng là mỗi người thì mỗi khác. Để mà mình thoát khỏi sự tự ti ấy, thì quan trọng nhất, đầu tiên mình thử tìm xem là có cái gì mà khiến cho mình cảm thấy tự tin nhất về bản thân mình hay không. Hãy tập trung vào làm thứ đấy. Ví dụ như là có những người họ thích vẽ này, hoặc là họ vẽ rất giỏi, hoặc là họ làm một cái việc gì đấy, đánh đàn rất giỏi, hay là bất kỳ một cái gì đấy rất giỏi, thì mình tập trung vào mình làm điều đó. Và chắc chắn khi mà mình làm tốt một điều gì đấy thì mình sẽ có sự tự tin với bản thân mình thôi. Bí quyết đó là phải làm tốt một thứ gì đó, tìm được một thứ tốt của mình để làm, chứ đừng cố gắng suốt ngày chỉ đi sửa lỗi sai của bản thân. Liệu mối tình thời cấp 3 có tồn tại lâu dài hay không? 90% là không. Thậm chí không phải chỉ là mối tình hồi cấp 3 đâu, mà kể cả mối tình hồi đại học cũng thế. Thường thì em thấy rằng là những mối tình đẹp là những mối tình dang dở. Và thực ra lý do dang dở là vì lúc đấy chúng ta còn rất là nhỏ. Chúng ta có lẽ là kể cả trong cách hành xử, rồi kể cả trong chuyện tình cảm, chúng ta cũng chưa có sự chín chắn, chúng ta cũng chưa đủ sức chịu đựng. Bởi vì ngẫm đến bây giờ, khi mà trải qua 10 năm chung sống thì em nghĩ rằng là nó không phải chỉ là vấn đề tình yêu đơn thuần, nó không phải chỉ là vấn đề về cảm xúc nữa. Nó là một sự
thích nghi, và mình phải biết ưu tiên nhiều thứ ở trong cuộc sống. Mình phải gạt đi những thứ không quá quan trọng và chấp nhận một phần nào đó của đối phương. Có lẽ là khi mà chúng ta còn trẻ, chúng ta chưa chịu đựng được những thứ đó, nên phần lớn em thấy rằng là những mối tình thuở còn ở trên trường học thì sẽ là những mối tình đẹp nhưng dang dở. Câu hỏi này không hiểu tại sao mà bạn lại hỏi Emmy, nhưng mà nó đối với cả Emmy nó lại quá phù hợp. Bởi vì nó cũng liên quan đến một trong những mối tình mà Emmy đã có khi mà còn ở trên ghế nhà trường. Và hồi đấy thì Emmy có quen một người bạn trai cũ, và bạn trai cũ của Emmy hơn Emmy 2 tuổi. Nhưng mà mọi người tưởng tượng mà xem, lúc Emmy chuẩn bị ra trường thì bạn trai của Emmy cũng mới bắt đầu vào đại học. Và không phải là vì anh ấy tệ, không phải là vì không thi được đại học, mà là anh thi 3 năm liền 3 trường khác nhau, đỗ, trường nào cũng đỗ. Và vấn đề là cứ học xong trường này 1 năm thì anh lại cảm thấy là hình như đấy không phải là một công việc, hoặc là đấy không phải là cái ngành nghề mà anh ấy chọn, giống như kiểu bị vỡ mộng ấy. Vào môi trường đại học của Việt Nam mà mình kỳ vọng rất nhiều, đúng không? Mình học báo chí tuyên truyền, đúng không? Mình kỳ vọng là về sau mình sẽ trở thành nhà báo, mình kỳ vọng mình trở thành phóng viên. Nhưng mà vào trường xong rồi kiểu như là bị vỡ mộng ấy. Đấy, xong lại thi một trường khác, lại thi một trường khác. Và cảm xúc của Emmy muốn chia sẻ với cả bạn lúc đó thì Emmy hiểu, hẳn là Emmy cũng sẽ rất hiểu cảm giác của bạn bây giờ. Thường thì chúng ta hay nhìn nhận năng lực của một người dựa trên những thành công, những thành tựu mà người đó đạt được, và việc là chúng ta tốt nghiệp một trường đại học này, rồi sau đó là chúng ta có một công việc ở một công ty lớn này, nó là những cái mốc rất là quan trọng và đánh giá là một người đấy có thành công hay không, và người đấy có năng lực hay không. Và chắc chắn rồi, mình yêu ai đó, mình lấy một ai đó thì mình mong muốn là người đó phải là một người ít nhất là phải tương đương với mình, thậm chí là nếu mà giỏi hơn mình thì là càng tốt. Và đôi khi bạn sẽ có cảm giác là liệu là cái người đó có đủ khả năng bảo vệ, che chở cho mình trong tương lai hay không. Nhưng mà thực ra thì Emmy cũng chưa bao giờ cảm thấy là hối tiếc một mối tình đấy, và cũng chưa bao giờ Emmy không, đến bây giờ thì nói lại thì Emmy thấy là dễ dàng hơn, chứ còn hồi đấy thì Emmy cũng đã từng băn khoăn giống như là bạn đang băn khoăn bây giờ. Nhưng ngẫm lại thì lý do mà mối tình đấy không thành không phải là vì chuyện là Emmy sắp ra trường và anh ấy vẫn còn đang đi học, mà vì những thứ khác. Và Emmy nhìn nhận anh ấy, năng lực của anh ấy không phải chuyện là vì anh ấy thi đại học mấy lần đâu, mà vì những hoài bão, rồi vì chí hướng mà anh ấy đề ra về lần nào hai đứa gặp nhau. Emmy nhớ rằng là anh ấy nói rất nhiều về những kế hoạch, về đam mê, về ước mơ của mình, chứ không phải chỉ là chuyện tình cảm đơn thuần giữa hai đứa. Quan trọng là mình có đủ tự tin về đối phương hay không, mình có thấy rằng là người đó là người mà tâm đầu ý hợp với mình hay không. Chữ đấy rất quan trọng, bởi vì mối tình đấy của Emmy dang dở vì cảm thấy là chí hướng không giống nhau, không có sự tâm đầu ý hợp như là Emmy kỳ vọng, chứ không phải vì vấn đề là người kia kém cỏi. Nên nếu bạn thấy thực sự người đấy không hề kém cỏi, người đấy là một người có năng lực tốt, là một người mà đồng điệu với mình về mặt tâm hồn, thì hãy cứ tiến tới, đừng lo. 1-2 năm rồi cuối cùng ai cũng sẽ ra trường, ai cũng sẽ đi làm. Mà em nói cho các bạn nghe, khi mà các bạn đi làm, không phải rằng là chúng ta có nhiều năm tuổi nghề là lương của chúng ta sẽ cao hơn, rồi sau đó là chúng ta sẽ có thăng tiến tốt hơn đâu. Có những người đi làm 2-3 năm là đã trở thành manager, nhưng có những người 10 năm vẫn là nhân viên bình thường. Nên là cái đấy vào đời chúng ta mới biết là ai hơn ai. Emmy sẽ chỉ nói với bạn 2 thứ thôi. Cái thứ nhất ấy là thực ra Emmy cũng là người đi coi bói nhiều lắm, coi tử vi cũng nhiều rồi, coi nhân tướng học, coi tùm lum tà la rất nhiều thứ. Và Emmy thấy rằng là thường ấy, các thầy ấy, nếu mà cái này không hợp thì sẽ có cái khác hợp. Tuổi không hợp thì mệnh hợp. Rồi có nhiều thứ để mà hợp lắm. Mà nếu mà không hợp thì các thầy cũng có cách để hóa giải luôn. Nên là quan trọng ấy là bây giờ các bạn hãy tìm cái người thầy nào đó mà có thể nói đúng ý bạn. Để cuối cùng nó chỉ là câu chuyện tâm lý thôi. Bố mẹ của bạn cũng thế, bạn cũng thế. Đôi khi chúng ta vì tâm lý, chúng ta gắn mác là không hợp tuổi, đấy là xong rồi mọi thứ về sau xảy ra, có cãi nhau hay có làm bất kỳ cái gì, chúng ta cũng lại gắn mác là không hợp tuổi, để mà chúng ta quy kết rằng là đấy là lý do. Nhưng mà thực ra đấy không phải là lý do. Bởi vì là trong cùng tuổi hợi chẳng hạn, có đến 1 triệu người cùng một lúc là sinh ra vào năm đấy chẳng hạn, chả nhẽ người nào cũng không hợp với mình.
Emmy là một người cũng mê tín chứ, đôi khi ví dụ kể cả trong công việc cũng thế, Emmy rất là hay để ý xem là người nhân viên đấy của mình hay là đối tác đấy của mình là sinh năm nào. Nhưng mà không phải là mọi trường hợp là cuối cùng những người sinh năm đấy đều không hợp với mình cả. Nên quan trọng nhất là để mà giải tỏa vấn đề tâm lý thì hãy tìm những người thầy nào mà nói theo ý của bạn. Cái thứ hai nữa mà Emmy muốn nói với bạn ấy là này, tâm lý của bố mẹ ấy, thì thường bố mẹ hay là ông bà hay là người trong gia đình thì lo lắng cho mình. Và quan trọng nhất là vì sợ mình khổ thôi, sợ mình về sau mình không chịu đựng được nếu có vấn đề gì xảy ra. Ngày xưa bà nội của Emmy cũng thế, Emmy kể cho mọi người nghe là lúc mà Emmy quen bạn trai lúc còn đang là sinh viên ấy, bà nội cấm cảm vô cùng. Mà xong rồi kiểu suốt ngày ngồi kè kè ở đấy ấy. Bạn trai của Emmy đến nhà chơi là cứ ngồi kè kè ở đấy. Xong rồi thấy Emmy đi chơi với cả bạn trai là suốt ngày về nói với cả mẹ Emmy là đừng có cho nó đi chơi, rồi sao mà để cho nó tiếp xúc gần gũi thân thiết quá, rồi nhỡ có vấn đề gì xảy ra. Tức là bà nội của Emmy rất là bảo vệ con cháu. Nhưng các anh trai của Emmy lại không thế. Các anh trai của Emmy thì bà nội rất thoải mái, tạo điều kiện có bạn gái rồi mọi thứ rất là bình thường. Nhưng mà riêng Emmy thì lại như thế. Vì Emmy cũng hiểu là chắc là do tâm lý của bà nội thì nghĩ rằng là con gái mà thì phải giữ gìn, rồi con gái thì sẽ dễ chịu thiệt thòi nhiều hơn. Nhưng mà có một lần thì sau đó Emmy biết, mẹ Emmy kể lại thì Emmy có ngồi xuống nói chuyện với bà. Mình nói chuyện một cách rất nghiêm túc. Tức là chúng ta hay bị là khi còn nhỏ chúng ta dằn dỗi, đúng không? Chúng ta cứ thấy là người này thế nọ người kia là bắt đầu dằn dỗi, là bắt đầu quát tháo, rồi bắt đầu thể hiện cái sự trẻ con của mình. Mà lúc đấy thì Emmy không làm như vậy, mà Emmy nói chuyện với cả bà rất bình thường và nói rằng là bà ơi, cháu lớn rồi, bây giờ cháu cũng đã qua 18 tuổi và cháu cần có những mối quan hệ ở trong cuộc sống, và bà đừng lo, cháu sẽ cố gắng để mà nói chung là mình không nói là mình cố gắng để mình sống tốt, và mình có những cái điều tích cực. Thì khi mà và xong rồi Emmy cũng nói rằng là như cháu thấy là các anh thì cũng được bà và được mọi người tạo điều kiện để xây dựng những mối quan hệ như thế, và cháu nghĩ rằng là cháu cũng không có gì khác cả, và cháu hoàn toàn là có thể làm chủ được những điều đó. Thì Emmy nói như vậy với bà, và sau đó thì bà của Emmy không thể hiện thái độ như trước đấy nữa. Nên điều thứ hai mà Emmy muốn nói với bạn ấy là nếu bạn muốn thuyết phục một ai đó, đặc biệt là người thân của mình ấy, thì chúng ta phải thể hiện là chúng ta đủ lớn rồi, chúng ta trưởng thành rồi. Còn nếu mà chúng ta vẫn thể hiện sự trẻ con của mình thì ai cũng sẽ lo lắng cho chúng ta mà thôi. Cái đầu tiên mà Emmy muốn nói với các bạn ấy là thực ra thì Emmy có một cái may mắn là Emmy không phải làm dâu mấy, gần như là chả phải làm dâu ngày nào, bởi vì mẹ chồng của Emmy là lớn tuổi và ở quê, bố chồng của Emmy hồi còn sống thì cũng thế. Nên hầu như là cuộc sống dễ chịu hơn rất nhiều. Nhưng lâu lâu mà về quê thì mình cũng phải làm bổn phận của con dâu, đúng không? Và Emmy thấy mình sai sót tùm lum, nói chung là động đến cái gì thấy cũng không làm cũng không tốt ấy. Nhất là khoản nấu nướng rồi nọ kia thì Emmy cũng đâu phải là người đam mê nấu nướng lắm đâu. Mà mẹ chồng ở quê ấy thì lại rất quan trọng chuyện là nữ công gia chánh. Và có một cái mà Emmy cũng hay áp dụng, đấy là những lúc nào mà giả sử mình làm mà không đúng ý ấy. Nói chung là mẹ bảo gì thì mình cứ làm theo đấy, mình cứ làm theo những gì mà mẹ bảo. Nếu mà mình vẫn làm không đúng ý mà mẹ có vẻ như là hơi má chồng hơi khó chịu ấy, thì em cứ cười hề hề xong rồi coi như là cho qua ấy. Chung là đừng có đặt nặng những chuyện đấy quá ở trong lòng. Và em nghĩ là nếu mà mình thực sự là thật tâm mà mình đối đãi với người khác một cách chân tình, và mình biết là mình có cái gì sai thì mình sửa, và mình coi nhẹ những cái cảm xúc đó, thì bạn sẽ vượt qua nó một cách rất là dễ dàng thôi. Kể cả là với mẹ chồng, hay là kể cả với chồng, hay là kể cả với cả chị chồng, hay là bất kỳ ai cũng thế. Mình đừng đặt nặng những cái vấn đề đấy quá. Còn chồng của bạn khó tính thì em mi thấy là khó tính là tốt đấy. Bởi vì ngẫm lại thì nếu mà có chồng khó tính thì đôi khi các chị em cũng sẽ gò mình hơn ấy, mình cũng đỡ buông thả hơn. Nhưng mà trong một mối quan hệ thì bao giờ cũng cần phải có sự bình đẳng. Nên là có những thứ chồng bạn khó tính, cũng sẽ có những thứ bạn khó tính chứ, đúng không? Và chồng bạn cũng cần phải có một sự áp lực nhất định, rằng là cần phải làm chủ động trong chuyện là vun đắp và hoàn thiện bản thân mình ở trong mối quan hệ đấy. Còn nếu mà nó chỉ là mối quan hệ một chiều thôi thì nó sẽ rất là mệt mỏi, và đôi khi cũng không công bằng dành cho bạn. Khó trả lời nhỉ? Sống thử là nào? Là hai người cùng dọn về với nhau, thế sẽ sống như vợ chồng, đúng không?
Em mới thấy rằng là nếu mà đủ thoải mái thì cứ làm vậy thôi. Nói chung thậm chí là đến bây giờ em vẫn biết là có một số người bạn của em là có con với nhau rồi nhá, đăng ký kết hôn nhưng mà không tổ chức đám cưới. Họ không thích cái điều đó, họ chỉ thích là ok cùng nhau vun đắp một gia đình vậy thôi. Nên là đối với em chuyện sống thử hay là không cũng không phải quá quan trọng nhỉ. Còn nếu giả sử như là mối quan hệ của em mà trước khi cưới là đã quen nhau đến gần 3 năm, và thực ra cái giai đoạn đấy khi mà em vào thành phố Hồ Chí Minh thì cũng không quen biết nhiều người, và cũng không, tuy là không dọn về cùng một nhà sống nhưng mà tiếp xúc với nhau rất nhiều. Có những lúc mà anh ấy cũng qua nhà em đi xong rồi cũng sinh hoạt, nhưng mà không phải là sống với nhau hàng ngày thôi. Và khoảng thời gian đấy thì em nghĩ là đủ để mà hiểu về nhau, hiểu về kể cả thói quen, hiểu về cách sống, về cách suy nghĩ. Thì chuyện là dọn hẳn về với nhau rồi sống như vợ chồng trong một khoảng thời gian này em nghĩ thấy là không cần thiết. Còn nếu mà thực sự bạn cần phải có một sự kiểm định mọi thứ như là vợ chồng ấy thì cũng không có vấn đề gì cả. Chỉ có một cái như thế này cũng đừng đặt nặng mấy thứ đấy. Thậm chí là đến như là hồi ngày xưa khi mà em đi quen chồng em có nói một câu như thế này, anh ạ, em chả quan trọng gì cái chuyện là đã quan hệ với nhau hay không. Thật sự xã hội bây giờ thì cởi mở, mà thậm chí là nếu mà về sau xã hội này không chấp nhận được là những người đã từng có quan hệ trước hôn nhân thì em đi ra nước ngoài. Em luôn có những sự lựa chọn như thế. Và em nghĩ là nếu mà chúng ta là những người phụ nữ độc lập, là những người phụ nữ có năng lực thì sống ở đâu cũng được. Nên là đấy, nếu xã hội, bạn bè, gia đình chấp nhận thì bạn cứ sống thử thôi, không có vấn đề gì cả. Em đang xem một bộ phim, mà trong bộ phim đấy thì anh nam chính kém chị nữ chính 10 tuổi. Rồi ở công ty cũ của em thì có một anh ấy kém chị này 7 tuổi. Và sau đó hai người lập gia đình. Và em chưa bao giờ thấy rằng là họ bị chênh lệch về mặt tuổi tác cả, bởi vì anh ấy già hơn tuổi rất nhiều, còn chị này thì lúc nào cũng nhí nhố như trẻ con. Nên em nghĩ là tuổi chỉ là con số thôi. Thực sự ý, cái đúng là mọi người băn khoăn, bởi vì thường nếu mà cùng tuổi với nhau thì các bạn nam hay trẻ con hơn các bạn nữ. Đấy là hay, tức là số đông thôi. Nhưng mà không phải là mọi trường hợp đều là như vậy. Em thấy rằng là đấy, trong cuộc sống sẽ có những bạn mà 30 tuổi mà vẫn như trẻ con. Cái đấy mới là lo. Bởi vì là nếu mà bạn 25 tuổi bạn quen một người 30 tuổi, một người 30 tuổi đấy vẫn như trẻ con thì có khác gì đâu. Tuổi tác không phải là vấn đề. Vấn đề thực sự là con người đấy như thế nào, và chúng ta có cảm thấy là chúng ta hợp với người đó, chúng ta chấp nhận được người đó hay không. Làm nào để vượt qua tan vỡ? Em mới lên cách đây một thời gian ngắn, em có lên ở trên Instagram của em chia sẻ lại câu chuyện tình cũ của em. Thì hồi đấy khi mà chia tay bạn trai cũ, có 2 thứ em đã làm và em thấy rằng là hỗ trợ giúp em vượt qua giai đoạn đó rất là nhanh. Cái đầu tiên là em rất dứt khoát. Chắc là có thể là do tính của em. Rồi hồi đấy mình cũng khóc lóc nhiều chứ, khóc sưng hết cả mắt, khóc nhiều lần nhiều ngày. Nhưng mà tất cả các cuộc gọi, tất cả các tin nhắn của bạn trai cũ em đều không nghe, không nhận. Bởi vì em luôn luôn tâm niệm ở lúc đấy rằng là quen nhau 2 năm cũng đã rất nhiều những vấn đề xảy ra, cho đến lúc mà nói lời chia tay. Mà em không phải là người nói lời chia tay trước, bạn đó là người nói lời chia tay trước. Bởi vì từ hai phía đều nhận ra rằng là có một khoảng cách và có những vấn đề về mặt cốt lõi không thể giải quyết được để có thể đi tiếp. Thế là chia tay. Đến lúc mà chia tay rồi thì bạn đó vẫn còn rất nhiều tình cảm, vẫn có nhắn tin, vẫn có email, vẫn có gọi điện, nhưng mà em đều không nhận. Vì đơn giản là mình đã xác định rồi, cho dù là có níu kéo mối quan hệ đấy rồi cuối cùng cũng vẫn không đi đến đâu cả. Và điều thứ hai nữa mà đợt đấy cũng giúp em vượt qua rất nhanh, đấy là mình phải tìm việc để làm, khiến cho bản thân mình bận rộn. Bận rộn bằng việc tập thể dục cũng được, bận rộn bằng việc đi học cũng được, bận rộn bằng việc đi làm cũng được, bận rộn bằng gia đình cũng được. Bất kỳ một điều gì đấy khiến cho chúng ta cảm thấy bận rộn. Bởi vì khi chúng ta bận rộn ấy, chúng ta cảm thấy rằng là mình không có nhiều thời gian để mà suy nghĩ đến những vấn đề tình cảm, những sự đau buồn kia. Và cũng cảm thấy là một ngày của chúng ta trôi qua có ý nghĩa hơn. Chúng ta được khỏa lấp bởi những thứ khác. Và chính vì thế thì em vượt qua giai đoạn đấy không quá khó khăn. Và em nghĩ rằng là hai cái câu chuyện nhỏ nhỏ như thế cũng sẽ hỗ trợ bạn phần nào. Nhưng tất nhiên là mỗi người cũng sẽ có cách thức khác nhau.
Và em chỉ hy vọng rằng là bạn đừng quá đau lòng, bởi vì có thể người đó không phải là một nửa của bạn. Một nửa của bạn vẫn ở đâu đó đang đợi bạn ở phía trước. Đúng rồi, đến lúc mà lấy nhau xong, sau 3 năm đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu bước vào giai đoạn khủng hoảng của hôn nhân. Chúng ta đi với nhau được 5 năm, đi với nhau được 10 năm, chúng ta nhìn lại sẽ thấy rằng là cả một quãng đường vô cùng dài và rất nhiều nỗ lực. Em phải dùng từ nỗ lực, bởi vì như lúc mà em có nói là khi mà đã kết hôn rồi, khi có con rồi, nó không phải chỉ là vấn đề tình cảm của hai người nữa, nó có rất nhiều những thứ xảy ra ở trong cuộc sống. Mà có một điều mà em luôn quán triệt ý, là em không bao giờ giữ trong lòng. Mà em có nhiều người bạn chia tay sau một vài năm chung sống với chồng, vì đến lúc là không còn có thể nói được gì với nhau, không nói chuyện được với nhau nữa. Có lẽ là cái chuyện chúng ta giữ trong lòng, rồi chúng ta có những mâu thuẫn ngấm ngầm xảy ra mà chúng ta không giải quyết nó ngay lập tức, tích tụ theo thời gian, đến lúc cảm thấy rằng là không còn nhận ra đối phương nữa, không nói chuyện được với nhau nữa. Thì ngay từ những ngày đầu tiên ở trong cuộc sống hôn nhân là đấy là điều mà em luôn quán triệt. Cho dù có những lúc mà em cảm thấy rất là bực này, có những nghi ngờ xảy ra này, hoặc là có những thứ mà mình cảm thấy không hài lòng về cách xử sự, em nói hết. Tất nhiên có nhiều hình thức nói khác nhau. Có những lúc thì gọi chồng ra cà phê, ở đấy các ông chồng rất sợ. Nói chung là những buổi nói chuyện nghiêm túc là những điều mà đàn ông rất sợ và thường né tránh, nhưng mà em không né tránh. Có những lúc nhẹ nhàng hơn thì có thể là email, tin nhắn, hoặc là đơn thuần là mình nói chuyện ở trong gia đình. Nhưng em luôn nói hết những vấn đề mà em đang gặp phải, đang thấy, và em yêu cầu cũng như là em hy vọng là từ phía chồng của mình cũng phải nhận ra được những điều đó, và cả hai cùng phải có, mình gọi là có action đó. Như là nếu giả sử có những cái nghi ngờ, những thắc mắc gì đấy, thì chồng của em phải là người có thể giải đáp được tất cả những cái thắc mắc đấy của em. Có những hành động gì đấy mà mình cảm thấy là chưa hợp lý thì chồng của em cũng phải có sự điều chỉnh. Nếu cảm thấy là giai đoạn này hai vợ chồng đang bị thiếu lửa ấy, thực sự luôn, có những giai đoạn mà không thường xuyên gần gũi ân ái, rồi cảm thấy là trong cuộc sống quá bận rộn, mỗi người như mặt trăng với mặt trời ấy. Lâu em hay nói với chồng của mình là như mặt trăng với mặt trời, anh đi thì em về, xong anh về thì lại em đi, thì phải có sự điều chỉnh. Em luôn chia sẻ cái mà mình đang cảm nhận với chồng của mình, và phải có sự điều chỉnh ngay tức thời. Điều sợ nhất đó là thời gian có thể xây đắp một mối quan hệ, nhưng mà cũng có thể phá hủy một mối quan hệ. Nếu chúng ta không có sự chủ động thì chúng ta sẽ để thời gian giết chết mối quan hệ của mình. Giữ lửa khó. Nó giống như là có một câu chuyện nói về cuộc sống của chúng ta có 6 trái bóng vô cùng quan trọng mà chúng ta không thể cầm một lúc cả 6 trái bóng được. Nó là sức khỏe, nó là tình yêu, nó là tiền tài, nó là sắc đẹp. Em nhớ là có 6 trái cơ, 6 trái bóng khác nhau mà mình không thể ôm cùng một lúc 6 trái. Có những lúc mình sẽ phải ôm 3 trái này, 4 trái này, có những lúc mình lại phải ôm mấy trái kia. Trong cuộc sống là như thế. Nếu chúng ta nghĩ rằng sự cân bằng là mọi thứ giống y hệt nhau, là giống như kiểu như là 5 ly nước, 6 ly nước phải đầy như nhau, thì em nghĩ rất là khó. Chả bao giờ có được sự cân bằng như thế cả. Cái mà chúng ta sẽ cần phải chấp nhận ý, đó là cân bằng này sẽ có tính thời điểm. Ở mỗi thời điểm khác nhau, chúng ta sẽ phải có sự ưu tiên, lựa chọn, và chúng ta dành thời gian cho những thứ mà chúng ta thấy là quan trọng và cần thiết hơn và gấp gáp hơn ở trong giai đoạn đó. Và sau đó chúng ta phải liên tục điều chỉnh. Ví dụ như là ok, ngày hôm nay, lúc này đây, em đang ưu tiên cho thứ này, nhưng đến cuối tuần em sẽ lại phải có sự ưu tiên cho những thứ khác. Và tháng này em đang có ưu tiên như thế này, hoặc là những năm khởi nghiệp như thế này em đang có sự ưu tiên như thế này, nhưng đến năm sau em lại có sự ưu tiên cho cái khác. Và đối với em, cân bằng là như vậy, là liên tục điều chỉnh và lựa chọn, ưu tiên và lại điều chỉnh. Bạn Đức Tâm hỏi về ấn tượng của Emmy về người bạn đời của Emmy, nên là Emmy gộp luôn họ nói về lý do mà hai người gặp nhau luôn nhé. Gặp nhau không phải qua mai mối đâu, nhưng mà cũng là thông qua người thứ ba, bởi vì là
Emmy thì là bạn của một người, xong rồi chồng của Emmy thì là đối tác của người đó. Hồi đấy khi mà Emmy còn là sinh viên thì đi làm MC, thế là xong rồi vào thành phố Hồ Chí Minh. Thế là trong lúc mà đi chơi với cả chị đó thì thế nào đứng ngay ở cái hàng bán trái cây đối diện công ty của chồng Emmy. Thế là lúc đấy anh chồng của Emmy đi qua và nhìn thấy hai chị em bắt chuyện, chào, làm quen, xong rồi sau đó là đi ăn, buổi tối đi uống với nhau. Thế xong rồi sau đó là lấy số điện thoại và tiếp tục liên hệ. Đấy, nó là như thế. Đối với Emmy thì đấy là vừa là sự tình cờ nhưng là cái duyên. Chắc là đến lúc đấy phải gặp cái người đấy rồi. Nên như chồng Emmy thì hay trêu bạn bè là chồng Emmy thì tới số, đến lúc đấy là tới số. Còn ấn tượng lúc đầu gặp là gì? Có phải quả đầu bóng láng kia hay không? Hồi đấy chồng Emmy còn tóc nên là chưa cạo chọc như bây giờ. Hồi đấy vẫn còn tóc, vẫn bình thường. Nhưng mà đến mãi về sau này Emmy mới biết rằng là hóa ra là tóc đen như thế hồi đấy là cũng có do nhuộm. Bởi vì là từ hồi sinh viên là đã bạc nửa đầu rồi, nên là thường xuyên phải đi nhuộm tóc thì mới được là đen như vậy. Chứ còn không là sẽ bị giống như là đấy, lấm tấm như là tóc gì, gọi là gì, mình gọi là gì, muối tiêu. Còn ấn tượng gì? Vì hôm đấy chồng Emmy, hồi đấy chồng Emmy nhìn trông cũng chơi phết đấy, trông cũng playboy phết. Vì đi quả xe Vespa thì màu xanh lá, thì xong rồi mặc một cái áo màu cam, thế xong rồi trông mặt cũng ngầu. Trông Emmy thấy cũng playboy, cho thấy cũng ấn tượng. Chứ còn nếu mà giả sử mà mặc đồ công sở thì chắc là cũng không bắt mắt lắm. Hóa ra phát hiện về sau này là trong một vài lần gọi là gì đấy sai lầm lỡ mới đi sơn cái màu xe như thế, không là mà cái màu xe đấy là không đúng ý anh ấy brief là một cái màu khác, mà cái chỗ người ta sơn ấy thì lại brief lại ra một cái màu xanh lá, đấy, xanh giống như thế này. Thế xong rồi sau vài ngày sau đó là anh đã đi để sơn lại cái màu xe thành màu khác rồi. Nhưng mà lúc đấy thì chót cũng đã tìm hiểu rồi, cũng có cảm tình rồi, nên là mình cũng không truy xét cái chuyện là thực sự là có phải là chất chơi hay không. Chồng của Emmy là một người rất là cởi mở, người miền Nam mà, gốc miền Tây nữa, chân thành, rất là cởi mở. Ngay từ lúc mới gặp nhau là đã thấy anh ấy có vẻ là một người rất là chu đáo, rồi quan tâm đến mình, hay hỏi han đến mình. Rồi kể cả hồi đấy anh ấy hơn Emmy đến 7 tuổi mà cũng rất chịu khó là buổi tối hay nghe tâm sự đêm khuya. Vì hồi đấy vẫn còn sinh viên, vẫn thích nói chuyện buổi đêm, cho dù lúc 10 giờ thì lúc đấy anh ấy thường 10 rưỡi là anh đã ngủ rồi. Nhưng mà như Emmy thì 10 giờ 10 rưỡi mới bắt đầu gọi, xong rồi nói chuyện xuyên màn đêm. Mà cũng quan tâm đến mình, là một người rất là chu đáo. Thì cái đấy là cái mà ấn tượng, đến bây giờ Emmy vẫn còn ghi nhớ. Và đấy cũng là một trong những yếu tố mà khiến là Emmy quyết định là đây là cái người mà mình có thể đi theo một quãng đường dài sau này. Còn làm như thế nào để mà có thể giữ lửa tình yêu? Gần gũi, phải gần gũi. Tất cả các mối quan hệ nếu không tìm được sự gần gũi với nhau về mặt tâm hồn, về mặt thể xác, người ta nói là xa mặt cách lòng á. Emmy thấy đúng. Tất nhiên có những mối tình yêu xa vẫn có thể duy trì được, nhưng mà như Emmy đã nói rồi đấy, phải có sự thường xuyên liên lạc, phải có sự gần gũi về mặt tâm hồn. Chứ còn nếu mà đến chuyện liên lạc với nhau rồi tâm hồn, rồi chuyện là thường xuyên nói chuyện với nhau cũng khó, thì em mình nghĩ là rất là khó để mà có thể giữ lửa được. Đã hết 13 câu hỏi. Thực ra thì em mình không nghĩ là nó sẽ lại lâm ly bi đát như thế, nhưng mà có vẻ như là liên quan đến chủ đề tình cảm ấy, nói một hồi là nó cũng sẽ rất là mùi mẫn, đúng không? Nên là chị Hạnh Dung cảm ơn các bạn đã theo dõi suốt từ lúc này đến giờ. Và không biết là mọi người có thích những chủ đề như thế này hay không, nhưng mà Emmy cảm ơn mọi người đã giúp Emmy là có một lần được trải lòng, và một lần chia sẻ những thứ mà Emmy cũng chưa bao giờ chia sẻ cả. Và hy vọng là cũng sẽ có hữu ích cho mọi người, không phải chỉ trong vấn đề tình cảm mà kể cả trong cuộc sống. Và chúng ta lại hẹn gặp lại nhau trong những video clip tiếp theo, tươi vui hơn và đúng chủ đề liên quan đến chăm sóc sắc đẹp của chúng ta hơn. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn nhé.